độc thân, thương một nàng chẳng biết làm sao. Chàng lặng đi theo nàng, hát du dơ mấy câu nhạc tình. Nàng làm nghiêm vô tình, mắt nghiêm nhưng liếc theo đằng sau. Bước chân không tự nhiên, em dùng về nhịp cắn kỳ ghê. Thấy coi như là ăn, tôi chạy nhờ người viết giùm thơ. Lén trao cho nàng luôn, em nhận lời lại cứ làm tin. Lén trao cho nàng luôn, em nhận lời lại cứ làm tin. Giây phút trôi qua tôi đứng ngẩn ngơ, không biết ý gì trong hành động lạnh lùng của người con gái đó. Hỏi thăm những đứa bạn trai có nghề trong tài cua ghế là nàng đã nhận thơ, coi như nay tớ đã chịu ăn đèn. Tôi sung sướng rung lên mấy đêm không ngủ, sáng ra còn mắt cứ đâu ghen. Gối lẻ cô đơn đêm thầm nhịp tim trăn trở, lẩm nhẩm từng lời thơ thằng bạn viết rất là văn hoa. Nào là nương tử tuyệt vời như thư cổng tước, dáng liễu thước tha vũ điệu bước thảo bình. Đôi mắt mơ quyền long lanh xanh mơ, còn nụ cười mỹ nhân nghe môi như là sen nở. Đó các bạn thấy chưa, văn hoa đậm đà ca ngợi nhan sắc tình yêu đó chứ. Nhưng không biết tại sao từ buổi đó tưởng như nàng cố tình lánh mặt. Tôi nhớ tôi thương cả tuần tôi không ngủ. Không biết tại sao mà nàng quăng thơ lại còn giữ tôi đồ khốn nàng. Trời ơi tôi nghe như sét đánh ngang tay, tá quả tâm tình như đất thảm trời sâu. Tôi gượng chạy theo nàng hỏi tại sao, nàng nạt tôi nghe muốn nhớ bể cây đầu. Tôi cấm anh theo tôi hả, tôi kêu lính bắt. Con trai gì đâu mà bất lịch sự vô duyên quá. Tôi bàng hoàng chết lặng giữa đau thương, đầu gục xuống nghe hồn mình đang xa vào địa ngục. Tôi không hiểu tại sao có điều gì kỳ cục. Nàng chịu nhận thơ rồi sao đành trả thơ lại mắng tôi. Tìm thằng bạn nhờ viết thơ, nó thấy tôi nó trốn mất. Từng lời thơ qua mì tôi đọc nhớ thuộc lòng. Cứ không hiểu tại sao nàng lại nổi trận lôi đình. Tới chừng gặp anh bạn khác xem thơ các nghĩa tôi nghe ta hoàng. Anh nói thằng nào viết thơ tình cho mày, nó phá mày thiệt là độc quan. Lời thơ tưởng văn hoa chớ ngầm mỹ lái ra thành những lời thô tục vô cùng. Được nàng ta nổi giận phát cơn sùng. Thôi tìm mày hãy coi như chuyện tình mày đã bể. Đừng bận lòng cho tao các nghĩa những tiếng khó nghe. Tôi chưa hiểu ra tôi cứ năn nỉ anh ta. Hãy giải thích tôi nghe không thì tôi luôn ấm mực. Anh cười nói mày muốn tao giải thích mày nghe càng tức. Chừng nghe xong đừng có té một cái rầm. Rồi anh giải thích đọc là mấy chữ văn hoa có nhái nhái nè. Thư cổng tước là công máy, lái là cái mông. Bước chân thảo bình, thảo là cỏ, bình là bằng. Cỏ bằng là cẳng bò. Đôi mắt mơ quyền mờ lóng lánh xanh mơ. Xanh là thanh, mơ là mộng, là mông, thanh mông. Còn nụ cười sen nở,
sen tiếng Tây là chó, mà chó nở là chó đẻ. Trời ơi, con gái tuyệt vời như cái mông, mắt mờ thông minh, chân trắng bò, còn nụ cười chó đẻ. Vậy đó mà nàng không không mắng mày sao được chứ hả? Trời đất quý thần ơi, như lời anh bạn nói, tôi nghe xong là tôi té một cái rầm. Gặp nhau cứ lăng căm, chuyện tình yêu ban đầu mấy ai may mắn chung nhịp cầu. Nàng đồi hoa theo chồng, nước mắt tôi rớt bên bờ sông. Đã không như là mơ nên anh tình cờ gặp làm ngơ. Đã không như là mơ nên tình cờ gặp nhau cứ làm ngơ.